Chúng ta biết rằng Colombo hay đôi khi còn được gọi là Columbus theo tiếng Anh là người đã tìm ra châu Mỹ. Nhưng ông đã tìm ra châu Mỹ bằng cách nào và hành trình ấy diễn ra trong bối cảnh ra sao? Để hiểu chuyến đi của Colombo vĩ đại đến mức nào, ta phải tưởng tượng lại châu Âu thế kỷ 15, một thế giới không có GPS, không có bản đồ chính xác, không có khái niệm đường hải lưu hay từ trường. Trong mắt con người thời đó, biển cả mênh mông không phải là nơi du lịch hay phiêu lưu, mà là vùng tối đen của nỗi sợ. Họ tin rằng thuyền đi quá xa sẽ đến mép trái đất, nơi nước biển đổ xuống một vực sâu vô tận. Trong sách vở thời đó, đại dương được vẽ như một vùng đất cấm, nơi có rồng, cá quỷ, bạch tuộc khổng lồ có thể quấn gọn cả con tàu rồi kéo xuống đáy biển. Niềm tin này mạnh đến mức ngay cả những thủy thủ chuyên nghiệp cũng không dám rời địa Trung Hải quá xa. Các bản đồ châu Âu thế kỷ 15 có những dòng chữ rợn người như nơi này có quái vật hoặc đây là biển chết được viết ngay trên mặt sóng. Nhưng vấn đề của châu Âu lúc này còn nghiêm trọng hơn cả nỗi sợ hãi. Con đường thương mại duy nhất nối châu Âu với châu Á, đặc biệt là Ấn Độ và Đông Nam Á đã bị chặn đứng. Năm 1453, Constantinople rơi vào tay đế chế Ottoman. Từ đây mọi thương nhân muốn vào châu Á đều phải trả thuế cực cao. Gia vị, thứ được xem là vàng vào thời điểm đó, tăng giá gấp nhiều lần. Một nhúm tiêu nhỏ cũng có giá bằng cả tháng lương của người lao động. Nếu muốn giàu, các quốc gia châu Âu buộc phải đi tìm một con đường mới, mà hướng duy nhất chưa ai thử đó là hướng Tây. Nhưng đi sang hướng Tây tức là phải vượt qua Đại Tây Dương, nơi người ta tin rằng cái chết đang chờ đợi. Trong bối cảnh ấy, Colombo, một thủy thủ người Genoa, xuất hiện như một kẻ lập dị với ý tưởng điên rồ. Trái đất tròn và muốn sang Ấn Độ, cứ đi thẳng về phía Tây là tới. Nên nhớ thời đó người ta biết trái đất tròn nhưng họ cho rằng trái đất cực kỳ lớn. Còn Colombo thì lại tin trái đất nhỏ hơn thực tế đến gần 1/3. Ông không hề biết rằng giữa châu Âu và châu Á còn có cả một đại lục rộng lớn, đó chính là châu Mỹ. Nếu Colombo đúng, chuyến đi sẽ là kỳ tích của nhân loại. Nếu Colombo sai, cả đàn thuyền sẽ mất mạng. Nhưng chính cái sai của Colombo, sai khoảng cách, sai kích thước trái đất, lại dẫn ông đến phát hiện vĩ đại nhất trong lịch sử. Muốn đi thì ông phải có tiền. Tưởng tượng mà xem, một người đàn ông xuất hiện tại triều đình châu Âu, trình bày một kế hoạch vừa kỳ lạ vừa nguy hiểm. Thưa bệ hạ, thần tin rằng có thể đến Ấn Độ bằng cách đi ngược hướng tất cả mọi người, cứ đi về phía Tây. Nghe thôi là muốn đuổi đi ngay. Colombo đã gõ cửa hầu hết nước này cho đến nước kia. Bồ Đào Nha, cường quốc hàng hải lúc ấy, từ chối đầu tiên vì thấy ông tính toán quá sai. Người Pháp thì lắc đầu bởi vì ý tưởng này quả thực là quá điên rồ. Người Anh cũng không dám tài trợ vì lo mất tàu, mất người mà chẳng thu lại được gì. Nỗ lực cuối cùng của Colombo đặt vào Tây Ban Nha, nơi vừa thống nhất sau cuộc chiến dài hàng trăm năm và cần một cú hích để khẳng định vị thế. Nhưng tại đây, Colombo cũng bị từ chối nhiều lần. Vua Ferdinand thì cẩn trọng, không muốn phiêu lưu trong thời điểm đất nước vừa ổn định. Còn nữ hoàng Isabella thì mềm lòng hơn nhưng vẫn e ngại rủi ro. Người cứu Colombo lại là một tu sĩ. Ông này thuyết phục rằng nếu thất bại thì chỉ mất 3 con tàu nhỏ, còn nếu thành công, Tây Ban Nha sẽ giàu lên nhanh hơn bất kỳ quốc gia nào. Lý lẽ ấy đã thuyết phục Isabella và bà quyết định chấp nhận kế hoạch của Colombo. Colombo lên đường với 3 chiếc thuyền nhỏ, Santa Maria, Pinta và Nina. Đừng tưởng là những tàu thám hiểm lớn. 3 con tàu ấy chỉ dài khoảng 20 đến 30 mét, cabin chật hẹp, nước ngọt hạn chế, lương thực mang theo chỉ đủ vài tháng. Gió mà đổi hướng là cả đoàn sẽ đi tong. Từ khoảnh khắc 3 con tàu rời bến, không ai biết họ có quay lại hay không. Chuyến đi bắt đầu trong sự háo hức, nhưng càng ra xa, biển càng rộng, gió càng mạnh. Cảm giác như họ đang rơi vào một đại dương không có rìa, không có kết thúc. Thủy thủ hoang mang khi thấy kim la bàn lệch hướng mà không hiểu rằng đó là hiệu ứng từ trường. Họ bắt đầu thì thầm về quỷ biển, về ma thuật, về dấu hiệu của biển chết. Ngày thứ 20, đoàn thuyền bước vào vùng khí hậu kỳ lạ, nước phẳng như gương, không gió thổi. 3 con tàu đứng im bặt nhiều ngày liền, giống như bị mắc kẹt giữa một hồ nước khổng lồ. Lương thực bắt đầu giảm, nước ngọt vơi dần. Chuột trên tàu bị bắt hết để làm thức ăn, còn bánh mì thì mốc xanh. Thủy thủ bắt đầu tiếc nuối cuộc sống ở châu Âu và đổ lỗi cho Colombo. Họ tin rằng ông là kẻ cuồng tưởng, dẫn cả đoàn vào tử lộ. Có lúc họ bàn với nhau sẽ bắt Colombo trói lại và quay đầu về nhà. Nhưng Colombo rất khôn ngoan. Ông giấu số hải lý thật, chỉ cho thủy thủ xem số đã giảm. Ông nói dối rằng chúng ta sắp tới đất liền. Thực ra chẳng có gì trước mặt ngoài biển nước mênh mông. Căng thẳng kéo dài gần 2 tháng.
Một số đêm, bầu trời đen đến mức không thấy ranh giới giữa nước và trời. Những tia sáng lạ do phù du biển phát quang khiến thủy thủ hoảng loạn, nghĩ rằng họ đang tiến gần đến cửa địa ngục. Rồi đột nhiên, họ bắt đầu thấy những dấu hiệu nhỏ nhưng đầy hy vọng. Cành cây trôi có lá xanh tươi, một khúc gỗ được đẽo bằng tay, vài con chim biển nhỏ, một dấu hiệu như tiếp thêm tinh thần cho cả đoàn. Đêm ngày 11, rạng sáng ngày 12 tháng 10 năm 1492, đúng lúc 2 giờ sáng, một thủy thủ của tàu Pita hét lớn: "Tierra, tierra!" Đất liền. Câu nói ấy như kéo cả đoàn ra khỏi vực thẳm của sợ hãi. Họ khóc, họ ôm nhau, họ quỳ xuống cầu nguyện vì tin rằng họ đã tìm thấy Ấn Độ. Ngày hôm sau, Colombo đã đặt chân lên đảo Guanahani thuộc Bahamas, đặt tên cho nó là San Salvador. Đối với ông, đây là cửa ngõ bước vào châu Á. Nhưng ông đã hoàn toàn sai. Ông không đến Ấn Độ. Ông đến một châu lục mà người châu Âu chưa từng biết đến, châu Mỹ. Nhưng điều trớ trêu nhất, Colombo không biết điều đó. Sau lần đáp bờ đầu tiên, Colombo tiếp tục khám phá vùng biển Caribe, Cuba và Hispaniola. Ông thấy người bản địa hiền hòa, ăn mặc đơn giản, không mang theo sắt thép. Ông gọi họ là Indios, nghĩa là người Ấn Độ, bởi ông tin rằng mình đã tìm được con đường sang châu Á. Khi quay về Tây Ban Nha, Colombo được đón tiếp như người hùng. Cả triều đình mở đại tiệc, vua và hoàng hậu khen ông như kẻ mở khóa phương Đông. Tên tuổi của ông lan khắp châu Âu và Tây Ban Nha lập tức chuẩn bị cho những chuyến đi tiếp theo. Trong 3 chuyến đi sau đó, Colombo vẫn cố chứng minh rằng ông đã tìm ra Ấn Độ. Nhưng những vùng đất, con người, sinh vật ông thấy quá lạ khiến nhiều học giả nghi ngờ. Phải đến năm 1505, Amerigo Vespucci, nhà thám hiểm người Ý mới nói rõ ràng đây là một thế giới mới hoàn toàn. Vì thế mà châu lục này đặt tên cho ông America chứ không phải là Colombo. Colombo thì chết vào năm 1506 trong niềm tin rằng ông đã đến được sát rìa châu Á. Cả đời ông không biết mình đã đặt chân lên một đại lục mới. Đó là sự trớ trêu của lịch sử. Người được xem là tìm ra châu Mỹ lại hoàn toàn không biết mình đã làm điều đó. Nếu phân tích lại chuyến đi, ta sẽ thấy hành trình này thành công nhờ 3 yếu tố hòa quyện: nhu cầu bức thiết của châu Âu tìm đường đến phương Đông, sự liều lĩnh hiếm có của Colombo và sai số lịch sử dẫn ông đến đúng nơi không ai biết. Colombo không tìm châu Mỹ, Colombo chỉ muốn đến Ấn Độ, nhưng chính vì ông nghĩ trái đất nhỏ hơn thực tế, ông đã lao thẳng về phía Tây mà không biết rằng giữa đường lại có một đại lục khổng lồ. Đôi khi, lịch sử không cần đúng tuyệt đối, nó chỉ cần một người dám sai đến mức vĩ đại như Colombo. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.